Bếp Nhà Ninh xin kính chào quý vị và các bạn. Bếp Nhà Ninh xin chia sẻ món gà kho gừng lá chanh. Ướp gà trong 30 phút gồm 1 thìa hạt nêm, 2 thìa nước mắm, 1 thìa mì chính, 1 thìa dầu mè và một chút bột nghệ, gừng, tỏi băm nhỏ, 1/2 ướp, còn 1/2 để xào thơm lên để cho gà vào kho. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi món gà kho lá chanh gừng Bếp Nhà Ninh.